Đây quả có
quá. Quả cam này. Sao cái cây bé tí thế này mà có một quả nhỉ? Hay thật đấy.
thỏ ở đây đâu mà nhảy. Ao cá nhiều cứng lá chuối quá. Giờ cho mình đi vớt lên nào.
đâu bây giờ mới về hả Trồn? Ông bóc. Đây là cái con câu rồi. Thế bây giờ mình sẽ đi câu con cá. Mình lấy chuối đi câu đã. Đi đâu về hả Trồn? Đi lấy chuối để câu cá nhá. Cái này chuối để câu cá nhá. Đi câu cá đi. Câu cá nhé. Không có con nào. Sửa lại. Cá, Trồn ơi, cá. Con cá thôi. Đi lên là cái chậu đã.
rồi. Chuồn ơi, chuồn ơi, cố gắng nhá, lúc nữa là có cá ăn nhé. Con cá này to quá. Cùng được con cá chuồn ạ. Tiếp nhé. Câu thêm nha. Con cá nó này. Cá này to quá. Lại được con nữa này. Chuồn ơi. Nhiều rồi, bây giờ mình về thôi. Về đi Trốn ơi.
Tiếp anh nha. Cắm này to á. Hôm nay một ngày rồi mà không thấy anh Nam ở xuống đây. Hôm nay cũng là ngày cuối năm rồi, chắc anh và cô cũng đang bận việc dọn dẹp nhà cửa. Ôi, mấy con cá này bây giờ mình sẽ rửa sạch là ướp muối xong rồi treo không lên cho nó khô ráo. Thì ngày mai mình sẽ lấy lên nhà cô cùng cô và anh Nam ăn Tết dương lịch. Anh đến lâu chưa? Ui, sao nhiều cá thế? Em vừa đi câu về anh ạ. Cá to đấy. Cá to Câu, lắm. câu ở đâu? Một ao đây anh ạ. Câu ở am. Em đi vớt cái cấm chuối. Thế là em thử câu xem có được không. Nếu mà được. 3 con rồi. Có một con bé em thả rồi. Cá to, cá lớn nhanh nhỉ? Vâng, cá lớn nhanh đấy. Đây này con cá chấm này, to chưa? Rồi. Nổi ngon quá. Vâng. Thế em ướp muối xong định làm kiểu gì nữa? Em định đốt lửa lên xong rồi nướng anh ạ. Em định nướng ở trong bếp này á? Không, ở trong bếp này hẹp lắm, chắc em nướng ở ngoài thôi. Thế nào được? Em không biết được anh ạ. Chưa thử chỗ nướng. Nướng ở kia là làm sau này. Hay là ở chỗ bờ ao kia đi? Thế cũng được. Để anh đi làm chỗ. Thế anh giúp em nhé. Để anh đi làm cái bếp lên rồi
làm những ướp xong chỉ biết thì mang nhân nữa. Vâng, anh giúp em nhé, để em ướp. Chắc là được. Làm cái bếp này, xong một cái bếp kia hẹp quá. Đúng thật đã. Tập ra cầu cá game con cá nha. Đừng có nghịch thế để nhóm bếp. Nam ơi, nhóm bếp xong chưa? Sắp xong rồi em ạ. Em lấy cá ra nhá. Rồi em cứ lấy cá ra đi. Vâng ạ. Bây giờ tới nhanh thế nhỉ. Ướp được một lúc rồi. Chè lạc xong bây giờ chắc cũng ngấm rồi.
Chuồn ơi, đây là thành quả ngày hôm nay mình câu cá đấy Chuồn ạ. Chờ lát nữa nướng chín rồi mình ăn nhá. Được rồi, anh Nam đun bếp sắp được chưa? Ồ, thèm à? Thì sắp sẽ được ăn. Sao được cho em ơi? Bếp rực lắm rồi. Bếp rực anh nhỉ? Bếp rực lắm rồi. Em đi qua đây vậy. Cái vườn này hôm nào em bỏ đi trồng cái khác vào. Đấy ạ. Cho ăn cá to vào giữa. Ta còn cá to quá. Em ngồi câu mãi chả được. Vì sao mới câu được anh? Em câu bằng chuối à? Vâng, chuối. Chuối thơm nó ăn. Cái này em ướp mút muối thôi anh ạ. Không ướp ớt. Lúc nào mình ăn thì mình hãy ướp thêm vào. Vâng, sợ cô với anh không ăn được cay. Anh trông cho em một chút nhé. Em lấy cái chậu vào nhà. Lát em lấy dưới ra này. Chuồn ở đây với anh Nam nhá. Sắp chín rồi. Đây ngồi ghế đây, chỗ ngồi chân này. Ráo nước của anh nhỉ? Ráo nước rồi. Nhanh, lửa rực nhanh. Hôm nay là thế nào? 31 rồi anh. 31 rồi. Cuối tháng. Hôm nay ngày cuối cùng của Năm 2025 rồi. năm là ngày mai này. Năm nay là năm mới. Vừa kịp Này chắc là tầm khoảng 3 cân đúng không? 3 cân một con. chắc là được. Cá to. Anh Nam này, cá này mình cứ nướng chín đi. Bữa nay anh với em ăn một con. Còn con to nhất thì anh sẽ về cho cô nhé. Nhiều cá này ăn không hết đâu. Này các bé nó dọn dẹp nhà cửa tinh xuống comment. Nhưng mà hôm nay ngày cuối năm này chắc là anh với cô dọn dẹp nhà cửa. Em sáng đi bẻ lên trên đồi bẻ ít ngô. Sáng đi bẻ ngô à? Cái quả bé anh em lấy về em sẽ cho gà. Còn cái quả to em để vỏ để em bóc về treo ở xung quanh nhà đây cho nó khô. Treo lên khô nhanh mà. Ngô đấy anh dự tính lúc nào mới bẻ? Chắc giờ vẫn còn tươi nhỉ? Vẫn còn chưa khô hẳn đâu. Chưa khô hẳn lắm đâu. Thì nó khô hẳn đi. 1 tháng nữa là bẻ được. Máy bẻ thì lấy máy để tuốt thì đỡ phải phơi không còn nắng lâu lắm.